cầm dao thì đấy, tâm sự với anh em tí. Vừa đi đổi cho anh khách cái loa về anh em ạ. Mình lần đầu tiên mình thấy có ông thích quả cái nhạc Hiếu anh em ạ. Mình thì mình gặp khá nhiều thể loại khách thích nhạc đỏ, nhạc vàng, nhạc trẻ hay là loại hip hop các kiểu con là điều. Nhưng mà lần đầu tiên tôi thấy khoảng ông thích quả nhạc Hiếu này, buồn cười rất tưởng được. Đấy, anh em nhé, HM805 nhé, chấp hết các thể loại nhạc anh em nhé. Là nhạc đỏ này, nhạc Hiếu, được chưa? Nhạc Hiếu còn chơi được thì làm gì có thể loại nhạc nào mà không chơi được. Sản phẩm để trong giỏ hàng ấy, anh em thích thì bấm vào giỏ hàng để trải nghiệm nhé.